Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính đại đức tận tình, vì thứ pháp hồi cấp nhất thiết chúng sanh. Tin chuyên diệu pháp luân giáo đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tự ly cố đạt lạc, tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Saranto Suche Doye Alahadi Samyao Samputo Sie. Nam mô Tát Đắc Tha Toya Daya Alahade Tamil Tambo Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jian wan jie nan zao yu. 我今见闻得受持，愿解如来真实义。O Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good known advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát, Hòa Thượng Tiến Hóa, quý sư cô và quý vị thiền tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, Địa Tạng Bồ Tát, sư phụ sang人, 各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。You're on slide 1325, tấm 1325. There's a dream, people dream, and the Earth Store Bodhisattva manifests in the dreams to tell this person something. And he manifests in the form of a limitless body. Trong mơ, Địa Tạng Bồ Tát có thể hiện ra cái thân để mà báo cho chúng ta biết. Thì hiện cái thân là thân vô biên. Because he's not restricted in any way. He can manifest anywhere at all in the Dharma realm. And he can manifest any body at all. Thành cái thân vô biên nghĩa là sao? Là cái tất cả trong cái pháp giới này không có cái chỗ nào mà Ngài Địa Tạng Bồ Tát không có thể hiện ra được. Cũng giống như là Ngài có thể hiện ra bất cứ cái thân của loài chúng sanh nào. 地藏菩萨呢，他可以在人的梦里面现无边身，那他可以在不管在法界的哪里，他都可以现身。And this is one of the instances where the Bodhisattvas and the Buddhas use an expedient to inform us. So sometimes they appear during the daytime, sometimes they appear in our dreams,
whatever is more conducive to let us know, to make it more acceptable to us. 所以呢，诸佛菩萨呢会是在梦里现身，是看说观察众生什么时候比较容易接受到这个讯息，他就会在。Thì chư Phật Bồ Tát có rất nhiều phương tiện. Nhiều khi muốn giáo hóa chúng ta hiểu, thức tỉnh chúng ta, nhiều khi có thể hiện ra ban ngày, ban đêm là thường hiện. Ban đêm là tại vì cái cảnh giới ban đêm nó hoặc ban ngày tùy cái duyên của chúng ta, cái nào mà thuận tiện nhất để chúng ta hiểu, lĩnh hội được thì các ngài sẽ dùng cái phương tiện đó. During the day time, people are full of outflows and they can't enter samadhi, and therefore that's why most of the time for ordinary people, the Buddhas and Bodhisattvas appear in the dreams. 因为呢，在平常的时候，大家都没有办法静下来，那只有在睡觉的时候呢，他才比较平静一点的思绪，可以接受到佛菩萨的讯息。Thì thường ngày người phàm phu á, ban ngày rất nhiều cái lậu, nó nhiều vọng tưởng nhiều quá đi, thành ra không cách nào mà định cái tâm lại, bình cái tâm xuống, lắng cái lòng để mà thấu thập được. Đừng nói chuyện mà Phật Bồ Tát tới mà thông thường người bên cạnh nói chuyện mình cũng không để ý nữa, cái tâm mình toàn là suy nghĩ chuyện khác không. Thành ra khi mà Phật Bồ Tát tới báo mộng cho mình, dạy cho mình thường hiện trong mộng, thì mình cái tâm mình nó dễ thâu thập hơn. And in some cases, the Bodhisattvas may even bring us to those worlds to see those relatives. That's why some of us do see those people in their own environment, in the state of suffering. For example, it's not uncommon for the relative to see their relative suffering in a very bad state. That means that's thanks to the Bodhisattva's power that enables us to have a glimpse of their state. So, 佛菩萨呢，有时候会带这个人呢去看他的亲人，看他们亲人到底在哪里，这样子。Thành ra rất thông thường xảy ra là các Đức Phật Bồ Tát á, là dùng cái thần thông của họ để cho phép mình thấy. Cái này trong nó nói là họ dẫn cái linh hồn của mình, dẫn cái thần thức của mình để vào cái chỗ mà để thấy được cái chỗ người họ hàng thân thích của mình, cái cảnh giới người ta ra sao. Thành ra rất thông thường, nhiều khi rất nhiều người thấy mơ mà thấy được cái người họ hàng của mình, thân thuộc của mình đang bị khổ sở hoặc là sung sướng này nọ, để đó là nhờ thần thông của quý vị chư Phật Bồ Tát đã trợ giúp chúng ta. Có ai thắc mắc gì không? Questions or comments about this? It's quite common for people to dream of the relatives, either in a good way, who are in a good state, or a bad state. Very, very common thing, very common occurrence. And this slide tells us that basically it's really thanks to the assistance from the Buddhas and Bodhisattvas that enables us to see those beings. There's a message behind them. Ta nói cách khác là nhờ cái chuyện mà những người thông thường mơ mộng thấy những cái người thân thuộc của mình hoặc trong cảnh giới sướng hoặc cảnh giới khổ, là cái đó là không phải chuyện ngẫu nhiên đâu. Thường nó xảy ra là tại vì nhờ cái sự trợ lực của quý chư Phật Bồ Tát cho mình thấy cái cảnh giới đó. Tại vì có một cái bài học, có một cái chuyện mà các ngài muốn dạy cho mình phải để ý sẽ thấy được. Okay?
Questions, comments? So in our case, in our temple, many of the students dreamed of their relatives in a bad state, and they came to the temple to request for help. We offered help, and it really immediately provided relief. And as a result, they then dreamed of those relatives in much better conditions, better states. Trong quá khứ, chùa mình đã có nhiều học trò tới kể cho tôi nghe là họ mơ thấy họ hàng thân thuộc rất khổ sở, rồi tới yêu cầu chùa giúp một cái thì họ mơ rất không bao lâu họ mơ thấy là họ hàng thân thuộc là đã được cứu và được hoàn cảnh tốt hơn. OK。那这个当你看到亲人的时候呢，是因为佛菩萨的帮忙让你看到他们。那在这个道场有很多人都有看到自己的亲人在一个不好的地方，都不是很高兴这样子。那之后他们就有寻求帮助。那后来他们在梦到他们的亲人时候，他们亲人就比较开心了，比较好。1226. Moreover, if one is able to recite the Bodhisattva's name 1,000 times a day, every day for 1,000 days, the Bodhisattva will command the ghosts and spirits in the vicinity of that person and to guard and protect him for his entire life. In this world, his clothing and food will be abundant, and he will have no suffering from sickness. No accidents will occur in his house, much less affect his person. Finally, the Bodhisattva will rub his crown and bestow a prediction of enlightenment upon him. Gân nẫn每日念菩萨名见念，须臾千日，世人当得菩萨前所在土地鬼神，众生维护，谢谢。现世一幅丰益，无处击鼓，乃至横事不入其门，何况极生？世人历尽的菩萨摩顶受记。Nếu người đó lại có thể mỗi ngày đều niệm danh hiệu Bồ Tát 1000 biến, luôn đến 1000 ngày, thì người đó sẽ được Bồ Tát sai các quỷ thần và thổ địa sở tại hộ vệ trọn đời, hiện đời y phục, thức ăn dư dật, không có các thứ bệnh khổ, cho đến các hoành sự, còn không hề vào đến cửa, huống nữa là đến nơi thân. Người đó rốt ráo sẽ được Bồ Tát xoa đảnh thọ ký cho. You recite the Bodhisattva's name for 3 years, every day. Okay, 1,000 times a day for 1,000 days. That's about for 3 years. And you do that. This is a particular dharma here. You may want to do that, just in case. John, yeah. Then the Bodhisattva will command the ghosts and spirits to come and guard your household. Nếu quý vị tu pháp môn là niệm hồng danh của ngài Địa Tạng Bồ Tát một ngày một ngày cho 3 năm liên tiếp, mỗi ngày đều làm như vậy, thì làm một lần nữa đủ rồi. You only have to do it once, by the way, John, just in case you're not clear about it. Làm một lần thôi là được ngài phái người tới giúp đỡ. So this
He will send people, the ghosts and spirits to come. He commands them to come and guard our household. Yeah. All right. 那这个法门呢，就是说，你如果在3年里面每天都念地藏菩萨念至少念1000遍，那这个地藏菩萨就会派这个土地的鬼神来守护你，然后你就会比较安全。Questions or comments? Ai ý kiến có ý kiến thắc mắc gì không? Who wants to do it? Ai muốn tu cái pháp môn này không? You do? I've done it once. I'm doing it again. Yeah, you didn't do it right. I'm sorry. I believe that. I don't think I did it right. Yeah. Ông này nói tôi làm lần rồi mà nó như mới đây tôi bị nạn. So what does it mean? What went wrong? Là sai vậy? What went wrong, John? Did you do it? You have the same problem, exact same problem. You cannot do in false think. On one hand, you decide these are pusa. On the other hand, and you false think about food. It doesn't work. You have to be single-minded. Làm cái này là phải chuyên tâm. Không có dễ như vậy đâu. Tưởng tượng cứ nghe mấy cái này, đọc kinh xong nói dễ quá, mình về mình làm cái dễ mình nói 1000 lần mình làm chữ hột, làm có 10 chữ hột là xong cái gì đó, dễ đúng không? Có vài phút là xong. Vừa làm vừa quay tivi, vừa làm vừa nói chuyện với bạn bè rồi cái này nó cứ nghĩ là mình làm như cái kinh đâu có nói cái việc mà làm này, mà đâu có nói cái vị vừa niệm ngài Địa Tạng Bồ Tát một bên nói chuyện điện thoại đâu. Cái vị tự chế cái pháp mới đó. Let me remind you, here the sutra does not say here that it's okay to read it, to recite His name for 1,000 times and false think at the same time. You're not supposed to false think. You're not supposed to be watching TV while you're doing it. You're not supposed to be thinking about anything else but His name. 1,000 times. Okay? So, thành ra cái kinh không có nói là cái vị là vừa niệm ngài Địa Tạng Bồ Tát rồi xong rồi cứ vọng tưởng, xong rồi vừa đọc báo vừa niệm, vừa nói chuyện vừa niệm. Đâu có kinh có nói như vậy đâu. Cái vị chế ra cái pháp mới rồi tu tầm bậy như vậy xong không có hiệu quả, xong cái nói là biểu môi nói trời, Phật nói tầm bậy, Địa Tạng Bồ Tát hứa dụ người ta không rồi. Okay? So what to do? What can you do? You keep on doing it until you find out that this you obtain the response. Okay? You keep on doing it. Nói cách khác là sao? Là cái pháp môn nó thực sự nó có hiệu nghiệm nếu như quý vị làm có đủ cái sự chuyên tâm mà làm có hiệu nghiệm. Nếu như mà làm sau 1.000 lần 3 năm rồi mà vẫn chưa có hiệu quả, có nghĩa quý vị phải tiếp tục làm tiếp. Chứ chừng nào nó hoàn toàn không có gì hết nữa thì lúc đó mình thành công. Gọi là cái pháp môn nó luyện thành công rồi, luyện thành rồi. Còn luyện chưa thành mà cứ đòi cứ đọc kinh xong rồi chụp cái kinh xong rồi cứ xuyên tạc cái kinh, nói là theo cái hiểu cái của mình mà làm, đâu có được. 你刚才 text 说他之前有念，那但是好像没有用。法师就是说，这是因为你在念的时候还在打妄想。那你如果可以不打妄想就念的话，那这样子就会有感应。I can't only do it for 3 years. I mean, tôi làm 3 năm tôi làm chưa nổi. Yes. Text. Well, is there an easier way to say it? How do you say it in Chinese? You say Namo Earth Store Sutra. It's quite a clunky phrase to say in English.
You can say in any language. You could do it in Vietnamese. You couldn't. No, you couldn't. It doesn't sound right. Yeah. You can do it in any language. We do it in Chinese, Di Tạng Bồ Tát. Vietnamese very close, Địa Tạng Bồ Tát. Same thing. So you can do in Chinese. Yeah. Doesn't matter the language. It's about concentration. Okay. Nói là tiếng Anh cái tên nó hơi dài, thì nó không thích tiếng Anh thì tụng tiếng Việt. Ông nói tiếng Việt nó cũng lụm thuộm. Tôi nói về tụng tiếng Tàu, ông nói tiếng Tàu được. Okay. Go ahead and translate. I will tell you an anecdote. 那 text 说这个念这个是一定要念英文还是中文？那法师说念现在哪一个语言都可以。When I was in Long Beach Monastery, there is a lay person who was the Dharma protector of the temple. 我在长堤寺的时候呢，有一个居士，他是那个道场护。Hồi tôi ở chùa Long Beach thì có gặp một người cư sĩ đó là hộ pháp của cái chùa. He has a lot of money and he offered a lot of money to Venerable Shen Hoa. For example, after Master Shen Hoa died, he drove to CTTB and then gave him a check for $2 million. He saw me that day and asked him, why did you give $2 million to the CTTB? He's God. 他很有钱，他常常供养这个宣化上人。那等到宣化上人往生以后，他就开到这个万佛城去，然后去供养他们200万。Nên có cái ông đó hồi đó ở chùa Long Beach, ông này là hộ pháp của chùa Long Beach. Thì ông nhà giàu, thành ông cúng tiền nhiều lắm. Thành sau khi mà ngài Tiên Hóa nhập diệt chết rồi, thì ông mới lái chiếc xe từ Long Beach, ông lái tuốt lên Vạn Phật, ông cúng cho cái chùa Vạn Phật 2. Hồi đó tôi còn sa di ở Vạn Phật. Thành ra tôi mới gặp ông mới gặp tôi, ông nói chuyện. Tôi mới hỏi, ủa, sao ông cúng cho Vạn Phật 2 triệu làm cái gì? Ông Tiến Hóa này, ông đi rồi cúng làm cái gì nữa? He said, I promised Master Shen Hoa I would make an offer. Ông mới nói với tôi là tôi hứa với ngài Tiến Hóa tôi muốn cúng ngài cái tiền, làm gì cúng cái chùa. So now he's gone, I offer to the CTTB. After him through the CTTB. Thành ra bây giờ ngài Tiến Hóa ngài đi rồi, nhưng tôi vẫn cúng ngài qua cái Vạn Phật Thành. OK. 所以呢，他说他答应宣化上人说他要继续供养，所以他就供养着万佛。Thì look, this guy here has a fault. He admits to me that he really likes women. He said he's 50 back then. What's abnormal about it, right? So what? 那这个人呢，他有一个过 What's wrong with you Asians? 就是他喜欢撞人。Cái ông nào Long Beach ông kể với tôi hồi đó ông dạy tiếng Tàu với tôi tại Nam, ông với tôi nói chuyện nhiều lắm. Ông mới kể với tôi nói là ông có cái tật là mặc dù có vợ có gia đình rồi, 50 mấy tuổi rồi, gần 60 tuổi rồi, mà vẫn còn cái tật là thích đàn bà dễ sợ, thích con gái dễ sợ. And Master Shen Hoa knows about that.
So he says he keeps on coming to Master Shin Hua when he was alive and say, Shifu, can I live the home life? And I love your lifestyle. And then Master Shin Hua would say, what are you going to do with your women? Huh? Make them join legal home life too? Yeah, well, yeah, the more the merrier. That's right. I agree, John. 那以前呢，宣化上人还在世的时候，他就有问他说他想要出家，因为他很喜欢师父上人的生活方式。那宣化上人就跟他说：“那你的那些女人怎么办呢？” See, he does editing. When he doesn't like something, then he goes to editing immediately. No, I wasn't paying full attention. I'm looking at the computer. Yeah, right. Ông thích là ông cắt bớt rồi, ông cắt bớt. Anyway, and so when he was, so Master Shin Hua said, you better work on your desire first. Then Ngài Tinh Hoa mới dạy ông, khuyên ông nên đối phó, bỏ bớt cái lòng dâm dục trước cái đã. So he taught him how to do that. Rồi Ngài chỉ cách, okay, chỉ cách. And one way that he taught this guy, he taught the Dharma, and the guy couldn't do it, of course. Thành ra Ngài mới chỉ ông này cái pháp đó, phương pháp này để mà bớt cái tình dục này. Mà đương nhiên chỉ ông này ông làm không được. Thì ra ông muốn làm. Kim Điền khờ dễ sợ. Chỉ làm chỉ chứ còn cái tâm không thích là không muốn làm cái gì. So he taught him the Dharma. And the guy had a hard time executing the Dharma because, you know what? Because deep down he doesn't want to give up his women, so he couldn't do it. You know what I'm talking about, right? I mean, yeah, sure, of course, if you do it right, you get rid of it. You don't do it right, because you can't do it because you just don't want to do it. You can't bring yourself to do it. You know what the Dharma is? Biết cái pháp gì không? Ngủ ngồi. Chỉ ngủ ngồi thôi, mới bớt cái tình dục. Sit sleeping. Try that for a while. You sit sleep, you reduce the consumption. Anh đừng có tưởng So I'm telling you, Master Shin Hua is a genius. So he brought the Dharma to this country, and his disciples are all sit sleeping. Okay, because the Caucasians like you, your sexual desire is way too high. So sit sleeping is a way to reduce that, day by day by day by day. Try it, text for a while, see what happens. You fail miserably, of course. Yes, John. What? Absolutely, yeah. Legs straight, yeah. As long as I sit sleeping. You sit sleeping. It's going to reduce your sexual desire and your other desires as well. It's incredible Dharma. Gets rid of desire. Yes, desire. Heavy desires. Heavy desires. Cái pháp nó hay lắm. Rồi ông này ông hỏi là mình ngủ ngồi mà mình dựa lưng được, nó dựa được chứ, duỗi chân được chứ. Chỉ làm như vậy thôi mà nó bớt cái dục của mình. Không phải tình dục không à, tất cả cái dục nó bớt. Try that for a while, Kim. Okay? All right, any questions? So, And you want to translate or shall I wait? It's up to you. Let me take. OK， 所以呢，
宣化上人就教他了一个法门，让他可以减少他的这个欲望。那他当然也没有成功的修行这个法门，因为他本身就不想要放弃他的女人。那这个法门呢，就是教他坐单，就是晚上睡觉的时候是坐着的，并不是躺着的。那你如果修行坐单的话呢，可以帮助你把你一些很重的欲望都让它减轻，慢慢的消除。But that's not. But what does it have to do with the Earth Store Bodhisattva name? And then Master Hsuan Hua also taught him another dharma, because he came to Master Hsuan Hua and said, you know, Sư Phụ, I want to become enlightened. Who cares the question? I want to become enlightened. How do I become enlightened? Xong rồi ông mới tới, ông gặp Ngài Tiến Hóa. Phải nói với Ngài Tiến Hóa là thầy ơi, thầy giúp con giác ngộ. So Master Hsuan Hua taught him a dharma. Ngài Tiến Hóa mới dạy ông một cái pháp môn. He said, you do this, okay? You are a man with many blessings. Nói, ông đó là người có phước lớn dễ sợ lắm. Okay? Thành ra ông theo cái pháp môn này mà tu á, thì 7 kiếp nữa sẽ đắc thơ quả A-la-hán. So he said, you follow this Dharma door I'm teaching you. You cultivate it. You become, you reach 4th stage arhatship. No, 1st stage arhatship in 7 more lifetimes. So 他就宣化上人还有教他另外一个法门，因为他问说他要怎么样才可以开悟。那宣化上人就教他这个法门，说你如果修行这个法门，你再过7世，再过就是再活7次就可以开悟。不是，这是可以正果、出果、阿罗汉。That's very important. He wants enlightenment. For him, it's his 1st stage arhatship. That's enlightenment to him. Small vehicle people. All right. So what Dharma door is this? Pháp môn gì biết không? Anyone would like to know what the Dharma door is? You'd like to know. See, an honest Caucasian person. All the Asians, yeah, not me. Huh? What? Did it make offering to Earth Store Bodhisattva? Master Hsuan Hua told this man here to recite Earth Store Bodhisattva's name for 1 million times. That's it. Yeah. Same thing. Oh, lo and behold. Without false thinking? That's a million times in a million days. No, it's a million times. That's all. It's not much. It's not much. Think about it. He didn't require him to have no false thinking either. So that's what he did. He recited in the Earth Store Bodhisattvas, a million times. Then he stopped. I don't know whether it's going to become first fruition or not in 7 lifetimes. I have no idea, but. Could it that he did it 7 million times this lifetime and then just kind of put it all together instead of waiting? And then for the next 6 lifetimes and 7 lifetime make it? Possible. This is a man with a lot of blessings.
Okay? Think about it. A man with a lot of blessings. And yet, with that Dharma door, he only has to wait for 7 more lifetimes. Only remembers. No, when Master Shen Hua says that, it means that if he does it in this 7th reincarnation, he'll become the first stage Arhat. Okay? I wish I would. I knew what I knew. What I know now. Then what I knew. I knew then what I know now. That is, I would have told him to use our Pure Land Dharma door. Okay, it's much better than reaching first stage Arhatship in 7 lifetimes. No, Isn't it? Yeah. Far superior. 那玄花上人教他的这个法门呢，就是叫他念地藏菩萨名字，念100万遍，1 million，念地藏菩萨名字100万遍，那就是在7世以后，他就可以证出果阿罗汉。The interesting thing is that he's recited the Buddha's name. He's a Pure Land person, and yet Master Shen Hua taught him the Dizang Pusa, the Dharma door, just for the first stage Arhatship. Oh well, you have to ask Master Shen Hua why, but. 法师是说，那个人是念佛的，但是玄花上人却教他念地藏菩萨。所以不晓得为什么是这样子。Cái là niệm cái pháp môn đó là pháp môn là bắt ông này niệm ngài Địa Tạng Bồ Tát 1 triệu lần, tức là giống như hồi nãy nói đó, 1000 lần trong 1000 ngày liên tiếp. Thì 7 đời này sẽ thành được sơ quả A La Hán. Ok. Thì ông bỏ hì hục ra mỗi ngày ông niệm mỗi ngày một niệm như vậy, không cần phải 10.000 ngày mà cứ niệm chứ đủ 1 triệu lần thôi. Thì tôi mới nói là cái đó là cái người mà có phước lắm, tại ông này ông cúng dường cho ngài Tiến Hóa nhiều lắm, mà cũng là tu pháp môn niệm Phật nữa, mà cuối cùng chỉ mong được làm sơ quả A La Hán thôi, chứ còn tôi đề nghị là vãng sanh nó lợi hơn nhiều, All right, any questions or comments? Yes. I could ask whether sit sleep requires crossing his leg. No. Okay. Câu hỏi là lúc mình niệm mình có cần xếp bằng không? Không cần xếp bằng. 那我上次问说，坐单的话需不需要盘腿坐，还是坐着就可以？那答案是坐着就可以。All right. Ngồi ngủ ngồi có cần xếp bằng hay không? Tôi nói không cần xếp bằng, ngồi xếp bằng tốt hơn, như là không cần xếp bằng. Ngồi xếp bằng thì nó cái hiệu quả nó nhiều hơn đấy, đường không xếp bằng cũng được. Tôi biết nhiều người đệ tử ngài Tiến Hóa đâu có ngồi xếp bằng đâu, mấy người da trắng đó ngồi xếp bằng đâu có được đâu. Ngồi xếp bằng ngủ không được, thành ra họ phải duỗi chân ra họ ngủ mới được. Để không sao hết. Any other questions? 1330. Moreover, contemplator of the world's sounds, if a good man or woman in the future wishes to practice great kindness and compassion to rescue all living beings, and wishes to cultivate unsurpassed bodhi in order to leave the triple world, and if that person sees Earth Store Bodhisattva's image, hears his name, and sincerely takes refuge with, relies
What kind of English is this? Relies him? Relies on him, as we should say. What's the difference? Relies on him and takes refuge with. There's a lot of differences, isn't there? You can rely on somebody without taking refuge. Yeah, I suppose. Yeah. Takes refuge with, comma, relies on him, or using incense, flowers, clothing, jewels, food, and drink to make offerings, or if he gazes at and worships him, his wishes will quickly be realized and will never have any obstructions. 复次观世音菩萨，若未来世有善男子、善女人，欲发广大慈心，救度一切众生者，欲修无上菩提者，欲处理三界者，是诸人等，见地藏形象，即闻名者，乃至心为意，或以香花、衣服、宝贝、饮食供养瞻礼，是善男女等所愿速成，永无障碍。Okay, I made a correction to the English text because I don't like that translation. Yes. Three refuges says to the Buddha I return and rely, right? Yes. It didn't say to the Buddha I take refuge. I don't know. I'm just saying. You can take refuge with the bodhisattva. Is it related? I was just saying they use return and rely instead of refuge in the. Yeah, that's just the English translation. I think take refuge is good enough. There's no need to rely. Return and rely is take refuge. I think this section here is take refuge, right? Take refuge. So one is, lại nữa này Quán Thế Âm Bồ Tát, Quán Thế Âm, vào đời vị lai nếu có kẻ thiện nam người thiện nữ nào muốn phát lòng từ rộng lớn để cứu độ tất cả chúng sanh, muốn tu đạo Bồ đề vô thượng, muốn ra khỏi tam giới, những người đó thấy hình tượng của Bồ Tát Địa Tạng, cũng nghe danh hiệu rồi chí tâm quy y, hoặc đem hương hoa, y phục, vật báu, đồ ăn, thức uống để cúng dường chiêm lễ, thì điều nguyện cầu của các thiện nam, thiện nữ đó sẽ chóng được thành tựu, vĩnh viễn không bị chướng ngại. 1333. Here's the vow king Bodhisattva, king of the vows. Ngài Địa Tạng Bồ Tát là ngài nguyện vương Bồ Tát. Because he made great vows, but also because he can help living beings accomplish their vows. Yeah. 地藏菩萨是称为大愿王的，因为他发的愿最大，他也可以帮助众生满他们的愿。Nguyện vương Bồ Tát là cái danh hiệu của ngài Địa Tạng Bồ Tát. Ngài là nguyện vương, vua của những người nguyện. Nguyện vương là tại vì có hai phương diện. Nguyện vương là tại vì ngài đã phát những nguyện quảng đại rất rộng lớn, cứu hết vô tận chúng sanh. Chuyện khác nữa, ngài có thể giúp chúng sanh thành tựu những cái nguyện vọng của họ.
The triple realm refers to the desire realm, form realm, and formless realm. 三界呢，指的是这个欲界、色界和无色界。Cái tam giới là nói về cái ba cái giới, dục giới, sắc giới và vô sắc giới. Okay, for you who are not familiar with the cosmos, the world we live in is called a Buddha land. Để những người không quen á, nói cho người biết cái chỗ mình ở, gọi là Phật độ. A Buddha land meaning that it's a unit. Okay, it's a land where a Buddha is the teaching host. Cái Phật độ nghĩa là sao? Phật độ có nghĩa là trong cái cõi này á, là cái cõi mà có một cái vị Phật đứng làm giáo chủ. So for example, outside world, okay, is called a Buddha land because it is because it has Shakyamuni Buddha as a teaching host. Hẳn như cái cõi Ta Bà mình đang ở đây á, là nó gọi là Phật độ, tại vì có ngài Thích Ca Mâu Ni, Phật Thích Ca Mâu Ni làm giáo chủ. What is it physically? Physically, it corresponds to the Milky Way. Is it a Milky Way? Our galaxy? Yes. Is that it? Milky Way. Okay, that's our Saha land is the Milky Way. Nói cách khác là cái ngân hà, cái gì ha? Cái Milky Way is Vietnamese for Milky Way. What is that? Cái dải ngân hà, thank you. Cái dải ngân hà là cái Phật độ của mình. Cái quả Ta mà thiệt là cái dải nhân hà gọi là cái quả Ta Bà của mình đó. Okay? In this world here, in our world, is divided into three realms. Okay? Desire realm, form realm, and formless realm. Trong cái dải ngân hà này, cái Phật độ này nó có ba cái cõi khác nhau: cõi dục giới, sắc giới và vô sắc giới. Is it clear? So you better get used to this terminology here. So where we live is called the desire realm. Cái chỗ mình ở gọi là dục giới. Why is it called desire realm? Tại sao gọi là dục giới? Because living beings are full of desires. Nó gọi dục giới tại vì chúng sanh ở đây rất có nhiều cái dục vọng. Mình sáng mà thức dậy một cái là mình toàn dục vọng không. Remember today when you first woke up in the morning, what did you think of? Coffee, breakfast, going to the restroom, reading a newspaper, watching TV. As soon as you wake up, your mind starts spinning and plotting and scheming. That's called desires right there. Nói cách khác, buổi sáng cái vị thức dậy là làm cái gì? Thức dậy một cái là lo mưu toan chuyện này, tính chuyện nọ, muốn cái này muốn cái nọ. Là tại sao? Mình ở trong cái cõi mình chỉ muốn thôi, mình không muốn không được. So in other words, we live in an environment where we must have desires. We desire as our normal mode of operation. Go ahead. 那我们住的这个世界呢，这个娑婆世界是一个佛，就是有一位佛在是负责教导娑婆世界的人，所以在每一个世界都有一尊佛在教导这个世界的人。那娑婆世界基本上就是等于我们的银河系这样。Buddha land is 国土，佛土，对，Saha world is part of the Buddha land, right? Saha world is one Buddha land. 是Saha OK。那娑婆世界呢是一个佛土，这佛土里面有色界、无色界，还有欲界，还有欲界。对。Why is it called 欲界？
因为呢，这个叫欲界，因为住在欲界里面的人呢，就是有很多的欲望。So your cultivation, in your cultivation, you traverse these triple realms. Trong cái quá trình tu hành mình á, mình đi qua cái trình độ mình nó dẫn mình qua những cái cõi khác nhau. Chẳng hạn như nếu quý vị mà nhập được sơ thiền á, okay, thì quý vị từ cái dục giới thăng lên sắc giới. So for example, if you in the course of your cultivation, when you are at zero samadhi, then you are in the desire realm. When you make it to the first dhyana, you ascend to the form realm. 所以呢，你在修禅的时候，在你到初禅以前呢，你都是在这个欲界的范围；等你到初禅呢，你就到色界的范围。All right. So, for example, Tiger Woods is only first dhyana. Chẳng hạn như ông Tiger Woods á, là mới được cái sơ thiền thôi. 那老虎伍兹呢，他只有在初禅的境界而已。So what happened is, as soon as you cross from the desire realm to the form realm, your sexual desire ceases. John said, "Oh, why did I know? It doesn't work for me." Yes. Didn't work for a tiger either. No, I'm coming to that. I know you will grab me at the throat. You go for my throat. I know that. I'm expecting that. No. Somehow I knew this morning when I woke up that John would ask me that. Tiger. Yeah, I open it up for him. 就是说，当你到这个初禅的境界，当你到色界的这个境界的时候，那你的你的欲望、你的性欲就会停止。Thật ra lúc quý vị tu á, cái quá trình quý vị tu á, nó đem quý vị vào cái khác nhau. Quý vị mà không có định lực á, là trong dục giới á, thì nó dục vọng nó đầy hết. Khi mà tu luyện một thời gian á, đắc được sơ thiền một cái á, thì thoát từ dục giới thoát vào cái sắc giới một cái, lúc đó thì cái dục vọng, cái lòng dâm dục đó, nó mất, nó ngừng. Chẳng hạn như cái ông học trò đệ tử tôi có nói là cái ông Tiger Woods á, ông được thầy nói là ông được đắc được sơ thiền rồi, mà nó đâu có bớt dục vọng ông đâu. Tôi nói là tôi biết ông sẽ hỏi cái câu đó. So what's wrong? Is the master wrong? Am I wrong? Is a fall on my head? Có nghĩa là sao? Là tôi sai hay là tôi rầm? You have to realize I'm a monk. If I tell you that if I did not know that Tiger Woods is not first dhyana, and I tell you he's first dhyana, I'm done. I'm done being a monk. Period. I have that precept. I cannot tell that kind of lie. I can tell a lot of lies, but not that kind of lie. Just to make sure. Okay. Nói cái gì biết. Trong cái giới tỳ kheo của chúng tôi á, là có cái giới. Nếu như mà tôi thấy cái đó không có thấy cảnh giới đó mà dám nói thấy cảnh giới đó, tôi nói láo như vậy, gọi là đại vọng ngữ, có nghĩa là tôi mất cái chức tỳ kheo ngay lập tức. Tôi trở thành người thường, mặc dù mà mang cái lon tỳ kheo thì ra chỉ là người thường thôi. Nó dễ sợ như vậy, thành ra không thể mà nó láo được. Nó gọi là đại vọng ngữ, phải không sư cô? Gọi là nó mới sơ thiền thôi mà mình không biết, mình nói
Bà nói sở thiền, là mình mất, mình chết ngắt ngay lập tức. You want to translate that, Danny, or you want to wait? Which? I thought you were speaking Vietnamese. Pháp sư刚才讲了一些越南文。Did I explain in English? No. Not yet? When are you going to learn Vietnamese? In the Bhikshu precept, I have a precept that I cannot tell you lies. Oh, yeah. That's what I said. Okay, Did you translate that? Yeah. In English, in Chinese? Okay. 那法师是说，他 Now I'm confused. He managed to confuse me. You're not supposed to be in my way when you translate. You interrupt my chain of thought, I get confused. I get confused anyway, regardless. Hang on, let him translate first. Don't confuse him anymore. Okay, my fault. Yes, that's right. Sorry. 法师说他这个比丘的这个戒律，比丘的戒律里面有说不能够说这个不能够，他可以打很多妄语，但是不能打像像这个人是在什么境界的这一种的妄语。All right, any questions? Ai thắc mắc gì không? All right. So, the question again that John has still outstanding is how come Mr. Wood is so enraptured by women and yet he reached first dhyana? It's easy. Yes? How? He's only first dhyana when he's playing golf, but he's not playing golf all the time. That's right. That's the only time he's in. That's why he needs to hits that ball. That's when he is first dhyana. That's it. That's the only time. The rest of the time, he's horny like crazy. He's down here with us. Yeah, he's down here with us. That is why, even though he can get up there, okay, but he still lives down here. But you see the beauty of that, he has a choice. He chooses to be up there when he needs to deliver. He chooses to be down here when he wants to have fun. John has to think about that. He's down here to deliver too. You got me. No. 那答案就是因为老虎伍兹呢，他只有在打高尔夫球的时候，他才在出产的境界。那他平常呢，并没有在出产的境界，还是在欲界这个境界。Thành ra câu hỏi là tại sao cái ông kia, ông Tiger Woods là ông ở sơ thiền mà ông còn tham đàn bà như vậy, tham nữ sắc như vậy, thì ông tự trả lời luôn, ông tự hỏi, ông tự trả lời, ông nói là tại vì lúc ông đánh golf ông ở sơ thiền, còn một lúc mà ông không đánh golf ông ở dục giới với mình. Tại nên lúc mình tu như vậy là mình có cái sự lựa chọn, mình muốn ở phía nào, ở lúc nào, ok? Sư cô nghe có hiểu không? Không hiểu hả? Giống sư cô vậy, sư cô hiện bây giờ là ngủ định, nhưng mà phần lớn sư cô là ở dục giới chứ đâu có ở ngủ định đâu, vẫn thích ăn, thích ngủ nè, thích đi chơi nè, đúng không? Đó là dục giới, thích là dục. See, I asked the Bhikshuni, do you understand what I'm talking about? She says, no, I don't get it. I said, okay, let me talk about you, and let's not talk about Tiger Woods. For you, for example, I know I certify you to have reached fifth samadhi. That means that, but you're not there all the time.
she's there, she can get there, but when she's greedy for food, she's greedy for she has desires, she's down here in desire realm, she's not up there yet. Hiểu không? Lúc mình muốn, mình tham như vậy, mình đang ở dục giới. Còn khi mình nhập định một cái, mình thăng lên kia. Hai chỗ nó khác nhau, tùy cái thời. Nếu mà cô nhập định được thì ở trên kia. Cô mà không nhập định là cô tuột xuống cái này. So you understand, if you're in samadhi, you're up there. You're not in samadhi, you're down here with us. Is that clear? Vì Kinh Điển có hiểu chưa? Đừng có nói là tôi là ngon lành, không có đâu. Phần lớn vẫn chạy tham dục như thường. Là tại sao vậy? Phần lớn mình đâu có nhập định đâu. Mình vẫn kẹt như thường. Okay? Không muốn kẹt là phải nhập định, không kẹt. Alright? So you don't want to be caught. You don't want to be stuck. You have to enter samadhi. 所以呢，法师就举例说，像那个比丘尼，他想吃东西的时候呢，他就没有在这个禅定的这个境界，但是他在禅定的时候呢，就不会有想吃东西。所以结论就是，如果你不想要被这个欲界的东西绊住、缠住的话，你就要常常入定。And another example, I have another student who, her husband, she came to the temple for over a year now. Now the husband starts complaining to her. He says, I don't recognize you anymore. Có một chuyện khác, là có một người học trò tới đây á, là hơn 1 năm rồi. Sau gần đây ông chồng ông than phiền, nói bây giờ sao mà em đổi nhiều quá. Go ahead and translate, Danny. 他在讲呢，他讲说他有一个学生，他来道场已经超过1年了。那他的先生就说，他觉得他变了，不再认识他，不像以前的他了。Yeah, before, like last year, this student here was wanted money, wanted material things. Now, after a year at the temple, she doesn't want any of those things anymore. 那1年前呢，这个学生呢，他都是会想要赚多一点钱啊，想要很多物质上的东西。但是1年以後呢，現在他並不會這麼想要這些東西。Thì năm trước á, thì thích tiền, thích đồ vật chất, thích lợi. Năm này á, thì không thích nữa, không thích tiền, không thích vật chất, không thích gì cái chuyện đó nữa. Tại sao như vậy? Bởi vì năm nay á, là đắc được ngũ định rồi. Why the change? This year she made it from 0 samadhi to 5th samadhi. No, to 4th dhyana. I'm sorry. Tứ định, tứ thiền, chứ mình chưa tới ngũ định. Tứ thiền. 4th dhyana. I apologize. 那为什么会有这么大的落差呢？因为他今年他从没有禅定到直接到4禅的境界。So this person is remarkable because even though she's doesn't want to cultivate, but she unfolded her wisdom with her samadhi, and she let go a lot of the desires she had before in the desire realm, even in normal day. That's wisdom right there. 那这个学生呢，他这个虽然他平常呢没有怎么在修行，但是他还是到了这个4禅的境界。那他用他这个禅定的功夫呢，让他可以从很多他以前的应该说他有这个禅定的功夫，让他开了智慧，所以他就了解到说他以前很多的欲望都是不需要的，他可以从那边就是从那些欲望里面解脱。Thành cái ví dụ này cho quý vị thấy rằng cái sự khác biệt. Rồi cái người này á, là cái người này có khả năng lắm.
người ta nhập được tứ thiền một cái thì người ta mở cái huệ ra, thành ra mặc dầu cái tâm là không muốn tu, đều cái người rất là thông minh, có căn cơ lắm, thành ra cái huệ nó mở ra một cái, bây giờ không ham muốn những cái đồ như lúc trước nữa. Đó là cái huệ đó. So I tell you two examples to tell you that, to show to you that samadhi is important because it gives you the protection while you are in samadhi. But the important thing is that with samadhi, if you're able to unfold your wisdom, that's what stays with you. That's why you let go of the attachments. Is it clear? Outside of samadhi. Does it make sense? 所以呢，是说，虽然说，你不在定中的时候，还是会受到平常遇见这些东西的影响，但是因为你在定中开了智慧，你透过使用那个智慧来帮助你从你以前的这些欲望里面解脱，所以当你出定的时候呢，你也不会再受到这些以前的这些欲望的这些阻扰牵绊。Dạng cho quý vị thấy cái sự lắc léo của tu hành. Mình tu là mình phát triển cái định lực của mình để làm cái gì? Phát triển định lực để mình hiểu, mình mở được cái huệ, mình hiểu được cái giáo lý mà đang dạy. So for example, let me go back. I didn't make this clear earlier in the English portion. That is, in the morning here, we do the Buddha recitation to build your samadhi power. In the afternoon, we explain the principles to you. We explain wisdom to you. That's why the balance. This is why we do it on purpose. Okay, so that you have the samadhi power, and then you learn about wisdom, so that you can unfold your wisdom. Okay. 所以呢，早上我们这边早上念佛呢是要修这个禅定的功夫。那你禅定有功夫了，下午我们听经就是可以开智慧的。Thành ra quý vị để ý đấy, cái cách mình tu luyện nó rõ ràng lắm. Buổi sáng á, là mình tu niệm Phật, mình tu thiền định để mình tăng trưởng cái định lực của mình. Xong buổi chiều mình tu cái huệ để mình khai cái huệ của mình buổi chiều. Ok, cái chuyện nó quan trọng hơn quý vị tưởng tượng đâu. Tại vì cái chùa mấy chùa khác ta tu tịnh độ, ta chỉ niệm Phật thôi, không có pháp, không có giảng gì hết. Giảng là giảng gì chứ, giảng của cái ông hòa thượng thì thôi, chứ còn không có giảng gì hết. Thành ra họ tu là định cũng không phát triển, mà huệ cũng không phát triển nữa. Nó kẹt dễ sợ lắm. So the comparison is that in this morning I talked about another temple where they practice reciting the Buddha's name from 7 till 4 in the afternoon on the weekends. We only do it for 1.5 hours. We are much more lightweight, okay, but we are a lot more balanced. There, they only recite the Buddha's name. They don't recite sutras even, and they listen to some explanation of Dharma. So you don't know how special our training, how balanced our training program is. It may not look much, but it's a lot more balanced, you think. 那就是说，这边的修行呢是比较平衡的，因为像另外一个早上讲另外一个道场，他们整天都在念佛，那他们也没有诵经，也没有听经，所以像我们这边有念佛，虽然念的不是很多，但是也有念经，也有听经，所以我们这边这样修行比较平衡。Think about it. If you develop samadhi power, and if you're not careful, you will unfold deviant wisdom instead of proper wisdom. And it happens all the time to the non-Buddhists. Thành ra quý vị phải nhớ chuyện này nè. Quý vị tu định lực mà không có tu huệ thì có thể mở ra cái tà huệ, có huệ đi làm bậy.
Cái bên ngoài đạo họ tu bị như vậy, họ không biết. 那还有要注意，就是说你修这个禅定呢，你有时候会打开的打开一些邪见、邪知邪见，并不是正知正见。So where does it start? Thành ra nó bắt đầu chỗ nào? It starts with, in Buddhism, goodness. With the clear belief in cause and effect. Cái Phật giáo bắt đầu chỗ nào? Bắt đầu ở cái thiện, không có hại, làm tốt thôi. Cái gì? Tin vào cái nhân quả. 所以呢，这是从哪里开始呢？就是从最基本的，从修善开始，然后要有一个对因果要很清楚的相信，也要生信心。好 ，Any questions, comments? Yes. Question is so I said that we explain we practice samadhi, we cultivate samadhi in the morning, and in the afternoon we cultivate wisdom. So what is that wisdom? That could you show me what it is? Because it happens. The question is what we're talking about is something quite common. A lot of people recite a Buddha's name. A lot of people practice the kung fu, but they neglect the wisdom practice. 那就是有人好像是问说，为什么这个我们早上念佛，下午要听经这样子？那就是说，因为这样的话，有很多法师说，有很多人他们都注重于就是修行他们的功夫，然后不注重于开智慧。Cái câu hỏi là rất là hay, là tại vì phần lớn người ta tu hành, người ta chỉ chú trọng về cái tu luyện thôi, là luyện cái định lực hoặc là niệm Phật hoặc là niệm chú thôi. Người ta không có chú trọng cái chuyện mà phát cái huệ ra. Thành cái đó là cái sai lầm rất là lớn. Ok, phải nhớ, phải hiểu cái chuyện đó. Nếu người ta tu chỉ tu cái định lực không, tu niệm Phật không á, rất nguy hiểm, chưa đủ đâu. Ok, vẫn có thể đi lạc như thường, vẫn phát tà kiến như thường, vẫn phát tà huệ như thường. Okay, so I remind you again that it's very important to understand that if you only practice samadhi power, let's say by reciting a Buddha's name or by doing chant only. By doing meditation, you still are able to increase your samadhi power, but you are susceptible to opening, acquiring deviant views and deviant samadhis and deviant wisdom. Okay, so the question goes back to the original question: is how do you acquire wisdom? You acquire wisdom by listening to the principles, okay, and you have to listen to the proper principles, and then then when you do that, then automatically the next time you practice meditation or you practice reciting Buddha's name, you somehow connect with the principles automatically. You don't have to do anything at all. But the key thing here is you have to listen to the principles. You don't need to understand the principles. You have to listen to the principles. 这个最重要的就是你要常常听这个佛法的这个道理。这样，因为前面讲说
会不一定会开这个正确的知见。那要怎么样才可以开正确的知见呢？就是要透过你常常的熏修，对，就是常常的听这些佛教的这些经论这样子。那也许你并不懂，但是没有关系，最主要就是你要听，然后你以后就可以开智慧。Okay, let me criticize you. Okay, you can improve a little bit by increasing the level of respect. 那现在法师他直接针对我说，他说我还可以再进步。We are talking about very profound principles that can help a lot of people. Okay, so your mindset should be on respecting the principles, the depth of the principles, as well as the mindset behind wishing to help others. All right, you forget about yourself. You need time to think about it. Cái quan trọng là như vậy nè. Muốn phát có về là phải nghe, phải bỏ thì giờ mà nghe. Nghe cái gì? Nghe cái giáo lý, nghe đều. Oh, by the way, when you listen to the principle, you have to listen regularly. You can't say, let me practice and then maybe in a month time, 3 months, I listen to it. You listen every day because it takes a lot of repetition. Okay? You need to listen to the principles on a regular basis. Okay. You want to translate? Okay. Cái quan trọng là phải nghe đều và nghe chánh pháp. Ok, chứ không phải là mình cứ lâu mình tà mình hứng thì mình nghe, không hứng mình nghe. Mình chỉ nghe đều thôi, tại mình cần nghe nhiều lần, cứ nghe hoài thôi, không cần hiểu, chỉ nghe thôi. Khi mình nghe như vậy chỉ nghe thôi, hiểu không hiểu nó không quan trọng. Rồi bỗng nhiên lần sau mình ngồi mình thiền lần sau mình ngồi mình niệm Phật bỗng nhiên những cái giáo lý bỗng nhiên mình hiểu được, mình thấy được, mình thông đạt được, nó một cách tự động. Cái đó gọi là cái huệ nó đang mở, chứ không phải cái huệ là mình phải mở cửa hoặc là mở cái chìa khóa nó không. Tự động lúc mà nó có định lực một cái bỗng nhiên nó thông qua được. Định lực là nó phá cái tàn, cái tường vô minh, nó chặn cho mình, không cho mình thấy được cái giáo lý. Thành mà cần cái định lực nó mới phá, nó mới đập bể là được, nó mới qua được bên kia. Thành khi nó có đủ sức tự động mình qua bên kia, mình không cần làm gì hết đó. Tu nó cái chuyện lạ, rất lạ lùng cho đó. Mình chỉ làm thôi, tự động nó mở thôi. Làm đúng tự động nó mở, làm trật nó mở qua cửa khác ráng chịu. lỡ mà đi theo tụi tà đạo là thấy toàn chuyện tầm bậy không à, tin mấy chuyện tầm bậy không à.
dễ sợ như vậy đó. Lệch có tí xíu thôi là lợi chứng tàu ngay lập tức. So I'm explaining to them that the process is automatic. You need to put yourself in the vicinity of the proper principles. Okay, keep it in mind, keep it fresh around you, keep it close by. So when you go back and you practice your meditation and you recite the Buddha's name and you build up your samadhi power, the samadhi power has a way of breaking through your obstructions. It breaks down the walls that separate your ignorance from the principle, from the understanding, from the light. It happens automatically. Okay? So that's how you unfold your wisdom. Automatically. You don't have to do anything. Okay? In the same token, if you surround yourself with the wrong principles and you build up your samadhi power, guess what happens? You connect with the wrong principles as well. You unfold the improper wisdom. Okay? Thành ra nếu như ngồi mà nghe toàn cái giảng tầm bậy tầm bạ không á, niệm Phật đi cũng hiểu toàn chuyện tầm bậy tầm bạ không à. Đâu phải không hiểu đâu, hiểu chứ, nhưng hiểu tầm bậy không à. Thành nghe nó rất quan trọng, nghe cực kỳ quan trọng. Enter samadhi. Concentrate. Concentrate on the message and forget about yourself. Làm như cũng được, thường làm như vậy sẽ lạc đường hết. Anh tôi cũng vậy. Hả? Sẽ bị lạc. Tại vì nhìn tâm là chỗ nào vậy? Thì theo đó lời của ngài giảng như vậy đó, theo kinh nó biên xuống, theo những cái băng nó nói như vậy đó. Vậy tôi hỏi ngược lại, tâm là chỗ nào vậy? Con coi ở trong cuốn Khai Thị Mộc á, biết rồi. Tâm là chỗ nào? Có chỉ cái chỗ giùm tôi được không? Phải chỗ này không? Hay là chỗ này? Tâm là chỗ nào vậy? Con không biết. Thấy chưa? Làm sao mà làm được? Không biết làm sao mà làm được? Thì là con cứ để ý những cái hơi thở mình đó, mình quán ngay chỗ trước ngực này nè, ngay chỗ đó thôi. Không cái tinh thần mình quán ngay chỗ trước ngực. Đó là tâm hả? Tâm ở đâu con không hiểu. Thấy không? Tai hại không? Chỉ mặc dù ngài là tổ sư, cái điều mình nghe mình phải rõ ràng chứ, đúng không? Nói là một chuyện chứ còn mình làm phải rõ ràng, mình làm mình biết là cái chỗ nào, hoặc là phải trắng đen rồi minh bạch, chứ đâu có nói chuyện là tâm. Cái vấn đề tôi nói thiệt á, lúc mà tôi đọc cái phần đó tôi thắc mắc cả mấy năm trời. Tôi tìm cái tâm, tôi không biết cái tâm ở chỗ nào hết đó. Có phải nơi ngực không, hay là phải dưới cái đầu ngón chân, hay là cái cầm tôi không, tôi đâu có biết đâu. Hả? Chỗ nào bây giờ? Sao Quả Ngân chỗ nào thì Quả Ngân biết này. Thầy con không biết, thầy con có khi con thiện thầy nó là niệm Phật, niệm hồi tiếng Phật không mất mà không biết cái gì niệm mình niệm mới lần nào niệm mà tiếng Phật không mất tiêu luôn thầy. Mà không biết đúng không thầy? Đúng rồi, vậy là tốt lắm. Niệm mình đang niệm như vậy, thầy kia nó niệm Phật nó thì niệm. Nhà mình ngồi niệm hồi cái tiếng Phật mất tiêu luôn đó. Vậy quá tốt đó. Vậy là quá tốt đó. Rất là tốt. Có như người ta được thì người ta mừng lắm.
mình được vậy, cái làm gì hoài mà cứ còn than phiền nữa. Người ta làm không được, mình làm đều mà cứ than phiền. Mấy người công nhận vô ơn bạc nghĩa. Tâm ở đâu? Cẩn thận á. Tôi với cái khổ tâm của tôi là tôi mấy năm trời tôi nghiên cứu, tôi không hiểu tại sao nhìn cái tâm mà tôi biết cái tâm ở chỗ nào. Phải chỗ này không? Chỗ này là con tim, đâu phải là cái tâm. Thành ra cái câu đó không, nó đã kẹt rồi. Chỉ thứ nhì nữa là người niệm Phật là ai, quán cái đó là cần kẹt hơn nữa. Là tâm đã chưa thấy mà sao thấy người niệm Phật là ai được. Nên cẩn thận, nên tụi tôi trình độ mấy trình độ cái gì là cao, trình độ tụi tôi thấp lắm. Tụi tôi nhìn cái lỗ rúng niệm Phật thôi. Nó giảng gì vậy sợ lắm. Niệm Phật mà cái lỗ rúng có một chỗ thôi, không có thở, không có nhìn đâu hết, một chỗ thôi. Cái thở nó phải chạy lên chạy xuống. Thấy dài dễ sợ không? Lên xong xuống rồi còn phải đếm nữa, đúng không? Sổ túc là hít vô, thở ra là một, hít vô, thở ra là hai. Thấy làm việc dễ sợ không? Cứ theo nhà Hòa chứ gì, đúng không? Sổ túc. Mấy bên tiểu thừa nó nhiều nữa, là mấy người tiểu thừa là làm vậy hoài, rất hãnh diện cái pháp môn đó. Thấy khổ dễ sợ, chạy lên chạy xuống, đếm lui đếm xuống. Còn tụi tôi hả? A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, có một chỗ thôi. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. Cái nào nó giảng gì hơn? Cả đang điền thôi, một chỗ thôi, không có chạy đi đâu hết đó. Rồi quán chỗ đang điền, rồi mình hít thở quán chỗ đang điền vậy thôi. Hít thở làm cái gì? Cũng không cần biết thở nữa, cũng không cần biết không thở nữa, cứ để nó không làm gì kệ nó. Nếu mà nghĩ đó vừa đang điền vừa hơi thở là còn hai chuyện. Chỉ nghĩ tới đang điền thôi là đủ rồi. Niệm Phật là đang điền. Thì mình để tất cả cái chú tâm mình để vào cái đang điền. Đây là đối tượng của mình. Không có chỗ nào khác hết. Không chạy ra ngoài, ở trong đó. Thiệt ra tôi nói bây giờ tôi mới hiểu ra cái tâm biết ở chỗ nào không? Cái lỗ rúng đó. Không phải đây đâu, hay lỗ rúng. Ý ông là như vậy đó. 7 năm trời sau tôi mới hiểu. Mấy ông tổ sư ông dạy dữ lắm. Ông dạy ngồi đó mà tẩu nhập ma, ngồi đó xịt khoái ra không hiểu, không nói gì hết. Mà cứ tưởng đó là mình hiểu. Cứ ngồi đó mà theo ông mà tu là chết. Đó. Mắt nhìn mũi, mũi nhìn miệng, miệng nhìn cái lỗ rúng. Thành tôi giảng gì hóa, mắt nhìn lỗ rúng. Không có miệng, không có mũi gì hết đó, chặt hết tất cả. Không có phí thì giờ, không được phí thì giờ. Tại sao phải nghĩ tới lỗ mũi là 2 rồi, nghĩ tới miệng là 3 rồi, mới tới đây là 4. Tôi có 1 thôi, đây chạy thẳng tới cái lỗ rúng. Cái nào nó giảng gì hơn? Nó chạy tầm bậy. Vừa lo mũi rồi ngửi, nghĩ tới mũi một cái, cô kia đi ngang cái, ôi nước hoa sao thơm dữ vậy, là chết nhất. Nghĩ tới miệng một cái là, cái mùi trời, bữa nay không biết đồ ăn bữa trưa này có gì ngon không? Bỏ hết. Phải cẩn thận. Không phải đọc sách không là xong đâu. Bởi vì tôi nói mấy cái vị mà ngồi đọc sách không á, thì tu là chết, là trật tùm lum tà la hết mà không biết ai sửa. So the question she has is, Master Shay Hoa explained that you meditate, you look at your eyes, look at your nose look at your mouth look at your heart, and then you recite and you contemplate who's reciting Buddha's name. Is that meditation? I said, it is to him, but not to us. Because
I ask you, the mind looks at your nose, the nose looks at your mouth, the mouth looks at your heart. Where is your heart? She says, I don't know. I said, I don't know either. I was wondering about that heart, where it is, for several years. I couldn't figure it out myself. I was confused like heck. So I didn't dare cultivate a Dharma door, let me tell you the truth. If I did not understand where my heart is, I'm not going to do it. But I spent several years trying to figure out where my heart was. I couldn't figure it out. Where is the heart? Text. You read that. Here? The heart chakra is here? You're going to have a lot of problems if you do it like that. He doesn't say. He says only contemplate your heart. Randy, where's your heart? So where is that heart? One need a sin. Contemplate your mind. They translate into English as heart. That's why these English guys, I'm going to give them a good spanking next time around. It confuses the heck out of me for several years, to tell you the truth. I was scared because I'm supposed to be a disciple of a Chan patriarch. So if in the future I have to teach Chan, and I don't even know what his Chan instructions are. It's so embarrassing, let me tell you. I was scared out of my wits. So where is that heart? Actually, it means it's a translation of sin, which is mind, not heart. It's not here. Definitely it's not here. Where is it then? You better know. That's my point. You cannot say, I contemplate, no contemplate, mouth contemplate, heart. Where is that heart? Where's next? Where do we go next? If you don't know where you have to go next, you cannot practice that Dharma door. Okay? Your mind, yeah. Where is it? Now you know it's your mind. Let me ask you then, Randy. Where is that mind? Huh? Scary, isn't it? This is from a Chan patriarch. And this is all the Chan patriarchs are talking about. They say, mind contemplate, nose contemplate, mouth contemplate. This is not invented by Master Hsuan Hua. It's from the Chan patriarchs. Okay? Where is that mind? According to the English&Vietnamese Sutra, we're walking around inside of it. It is your navel. The mind is the navel. Yes! Because I'm telling you it is at your navel. That's why my instructions are simplified. I don't want you to look at your nose because you'll be distracted. You smell Lan's cologne and you say, fragrance, oh, Lan, we have to wear some nice, probably Chanel No. 5 today. Okay? And then your nose comes like your mouth. And you salivate when you smell all the fruits around you. Okay? And then your mouth comes like your navel. That's 4 steps. I have 1 step. My eyes contemplate your navel. Period. I simplify everything. No nose, no mouth, no lips. Directly to the navel. You have to simplify. All the complications are not necessary. So that's the first hurdle. The second hurdle is that who is deciding a Buddha's name? That's what meditation is to her. I said, if you practice it like that, you run into so many problems. That's for the advanced people. For us, low-level people, we just recite the Buddha's name. We're a lot safer, more palatable, more manageable.
Any other questions? Ai có thắc mắc gì khác không? Thưa thầy, con còn một chuyện muốn hỏi. Mà công chuyện nhà như bận rộn hàng ngày vậy đó thì từ trong nhà ra tới ngoài ngoài sân ngoài vườn, vậy thì nhiều khi con làm việc đó, con quên ăn luôn, uống ly nước rồi ra ngoài sân làm tới chiều, nhiều khi 4-5 giờ chiều quên ăn mà khỏi cần đi chịu điện luôn. Cái đó là có phải thiền không thầy? Đó là thiền. Đó là đúng. Rồi nhiều khi nếu con làm việc mà người ta kêu con không hay, con nghe mà con trả lời không được. Đó là thiền. Hoặc là điên. Question is, I have a lot of things at home, and I get to start working on the yard, and I forget about going to the restroom. I forget about eating, drinking. People talk to me, I don't even hear them. Is that meditation? I say, yeah. Either that or you're crazy. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? (1334) 1334. As an anecdote, có một câu chuyện. Đời Tống trong một cái chùa bên nước Trung Hoa tên là Không Quán Tự, có một cái người tỳ kheo quy y với ngài Địa Tạng Bồ Tát. In a Chinese temple in the Sung Dynasty in China, there is a temple called Emptiness Contemplation Monastery. There's a monk who took refuge with Earth Store Bodhisattva. And each month, this monk here observes the 10 vegetarian days precepts, 10 vegetarian days, copy images of the Bodhisattva, bows to, made offerings, and pray to him to make an apparition. Thì mỗi tháng là giữ cái 10 ngày chay, vẽ những cái hình của Bồ Tát, lại đảnh lễ và cúng dường và cầu cho Bồ Tát xuất hiện ra. And after 3-4 years, there is a small guest shami that spend the night at the temple. Sau 3 năm sau tu ở đó 3 năm thì có một cái vị sa di trẻ ngủ đêm tại chùa, xin tới chùa ngủ đêm. So the monk went outside and spoke with the shami. They spoke for a few moments and suddenly the shami disappeared. Thì cái người tỳ kheo đó mới ra ngoài nói chuyện với cái người sa di đó. Họ nói chuyện thời gian thì bỗng nhiên cái người sa di biến mất. And so the temple people asked the monk about their conversation. Cái người trong chùa mới hỏi cái vị tỳ kheo này về cái câu chuyện giữa hai người ra sao. And this is what the shami said. He said, "Your wonderful wish has come true. Why are you so short-sighted?" Thành cái người sa di, cái cậu sa di nhỏ chỉ nói với ông này chừng này thôi. Ông nói là bây giờ cái nguyện vọng của ông á đã được thành tựu rồi. Tại sao mà nhìn nó thiển cận, cái cách nhìn nó thiển cận như vậy?
Tu chỉ muốn Bồ Tát hiện ra thôi, chứ còn không có muốn gì hơn nữa. So the monk immediately understood and immediately brought forth a resolve for unsurpassed body. Thì cái người tỳ kheo hiểu ngay lập tức là phát nguyện, phát tâm Bồ đề. And that night he dreamt of the Bodhisattva telling him, the Earth Store Bodhisattva telling him, that Shami was me, and you wanted to see me, but you did not bring forth the resolve for Bodhi, and that's why I had to come to remind you. You copied a lot of my images. You will never fall into the evil past then. At the end of your life, you'll be reborn in Tushita heaven with see Maitreya, who will then bestow prediction of enlightenment upon you. I accord with your wishes, just like shadow follows form, water conforms to vessel. And after the monk woke up, he went outside. He wept up a storm out of gratitude. Thì cái người tỳ kheo lập tức hiểu, phát cái tâm phát tâm Bồ đề ngay lập tức. Từ tối đó mới mơ, mới thấy được Địa Tạng Bồ Tát hiện trong mơ nói rằng cái em bé Sa Di đó thiệt ra là tôi đây. Ông á trước giờ tu là chỉ mong được thấy tôi thôi, mà không có chịu phát tâm Bồ đề. Bây giờ tôi phải cần tới nhắc lại cho ông biết, để ông biết. Ông đã vẽ rất nhiều cái hình của tôi, thành ra không bao giờ đọa vào cái ác đồ nữa. Rồi sau cái cuộc đời này ông sẽ được sinh vào cái Tushita. Tushita là đấu xuất, là cái tầng trời đấu xuất để gặp ngài Di Lặc Bồ Tát trong cái nội viện đó, và ngài sẽ thọ ký cho ông. Giờ tôi đã tùy cái thành thục cái ý nguyện ông rồi. Thành cái người tỳ kheo đó thức dậy và rất cảm kích. Questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? You see, when I explain it to you, you're not supposed to react. I'm trying to teach you something. Don't react. That's China as well. It's not criticism nor praise. Whatever it is, it's simply information. (1335) Moreover, contemplator of the world's sounds, if good men and women in the future wish to fulfill hundreds of thousands of tens thousands of millions of wishes, and to succeed in as many undertakings regarding both present and future, they should simply take refuge with, gaze in, worship at, make offerings to, and praise the image Earth Store Bodhisattva. In such a way, the wishes and goals will certainly be realized. Moreover, they may ask Earth Store Bodhisattva, the great, kind, and compassionate one, to eternally protect them. In a dream, the Bodhisattva will rub the crowns and bestow predictions of enlightenment. Fu Zi Wan Shi Yin, Rou Wei Lai Shi You Shan Nan Zi, 善女人，欲求现在未来百千万亿等愿，百千万亿等事。
但当为意站礼供养赞叹地藏形象，如是所愿所求，悉皆成就。复愿地藏菩萨巨大慈悲，永护我世人于睡梦中即得菩萨摩顶受记. Lại nữa, này Bồ Tát Quan Thế Âm, vào đời vị lai nếu có kẻ thiền nam, người thiền nữ nào muốn cầu 100.000 vạn ức điều nguyện, 100.000 vạn ức sự việc về hiện tại cùng vị lai, thì nên chỉ quy y, chiêm lễ, cúng dường, ngợi khen hình tượng của Bồ Tát Địa Tạng, thì các điều sở nguyện, sở cầu như thế, tất cả đều thành tựu cả. Nếu lại cầu mong Bồ Tát Địa Tạng đấng đầy đủ lòng đại từ bi, mãi mãi ủng hộ cho mình, thì người đó trong chất diêm bao liền được Bồ Tát xoa đảnh thọ ký cho. (1338) You can have all kinds of all sorts of wishes or goals. Những người mà có mong cầu đó, ở dục giới này đang mong cầu đủ 100.000 vạn ước nguyện, hoặc là mong cầu thì tu cái pháp Địa Tạng này sẽ tất cả đều được thành tựu. So you follow the Bodhisattva Dharma door, then your wishes will be fulfilled. Again, in the Sung Dynasty in China, there's a temple called the Thousand Blessings Monastery. There was a statue, Earth Store Bodhisattva, 1 meter 6. Đời xưa bên nước Trung Hoa, đời Tống, cũng đời Tống, có cái chùa tên là Thiên Phước Tự, 1.000 cái phước. Bên có một cái hình tượng của ngài Địa Tạng Bồ Tát cao 1 thước 6. No one knows who made it or when it was made. Không ai biết là ai làm cái tượng này, ai đúc cái tượng này, hoặc là làm lúc nào. However, the statue was very magical. Nhưng cái tượng này có nhiều cái cảm ứng lắm. You stay at the temple for the night and you bow to the statue and in repentance, and you will definitely obtain a response. Cái tượng này có nhiều cảm ứng. Cảm ứng chỗ nào? Là nếu quý vị tới chùa ngủ lại đêm, xong rồi lại lễ cái tượng, lại cái tượng đó, sám hối, thì sẽ được cái cảm ứng. And there was once a lay person who was 37 years old and lost all his teeth. Một bữa đó, có một cái vị cư sĩ mới 37 tuổi mà đã mất hết răng nè. He came to the statue, made offering of food, and prayed. Tới cái tường đó, nghe nói cái đồn đó, nghe người ta đồn, nghe quả ngân đồn, thành tới cái tượng đó để mà cúng dường đồ ăn, xong rồi khấn nguyện. At night, he dreamt of that statue image coming and rubbed his crown, and his whole body is very peaceful, and he experienced light ease. When he awoke, his mouth is full of teeth again. Ban đêm thì mơ thấy cái hình tượng đó hiện tới và xóa cái đỉnh đầu, thì tất cả cái thân
rất là an lạc và còn cái cảm giác rất là khinh an, nếu mà sắp trong cái thiền lạc vậy đó. Khi mà tỉnh dậy thì răng nó mọc ra, răng đầy hàm răng ấy. Ngồi dính like that. Còn Ngân thích cái câu chuyện dễ sợ. Cái chùa chỗ nào ha, thầy chỉ chỗ nào bữa nào tôi đi. Thay vì đi vào vực thành đó, tôi tổ chức mấy có đi tới cái chỗ này. So Ngồi dính says, I like this kind of temple. Instead of going to the CTTB now, I should organize a trip to this particular temple in China. Có tàu á, bữa nào mình qua anh kia, mình nhất là mấy cái bà mà xuống, mình chở một cái nhóm tàu bay qua bên kia. I said we should organize a special tour of people who wear dentures only. And Randy says, yeah, you put me out of business. All right. Tôi không biết chùa này. Chùa đó là Thiên Phước Tự. Hey Danny, you look up the Chiên Phú Sư. Chiên Phú Sư. It may still be around. If it's around, then we ask when Heng Liang to organize the tours to go to Chiên Phú Sư. Hảo không hảo? Huh? I think it wouldn't be a nice change from the CTTB. I think I'm getting tired of the CTTB, so we may just go to the mainland China for a change. Thành năm này mình có thể thay vì mình đi Phạm Văn Thành, mình bay qua bên Tàu. Yes, Roberta. Now Roberta is all perked up now. I want to go. Well, you don't have these problems, do you? What? Come again? China will cost a lot more money than going to CTTV. Well, what's money, honey? If you have a response, ask Randy how much he charges for all these false teeth. A lot. Cheaper to go to China. See, I rest my case. Cái bà y tá này, bà than phiền với tôi, nói trời, đi vào Mật Thành nó rẻ hơn người qua tàu nhiều. Tôi nói qua tàu tốn tiền nhiều hơn, được cảm ứng nó lớn hơn. Hỏi ngược lại là hỏi bên cái ông nha sĩ trong pháp hội, hỏi là bây giờ ông muốn làm răng giả mà hàm răng tốn bao nhiêu? Nó chắc chắn còn mắc hơn là đi qua tàu nhiều. All right, I'm coming to my end, my lecture end. Any questions or comments? Hết bây giờ, cái gì có ai có thắc mắc ý kiến gì không? My goodness, I'm coming to the end of this super lecture. No questions? No questions that we can... Yes. Hỏi đi. Ask away. Có ma không hả? Ai rờ hả? Là ma rồi đó. Đáng kiếp. Nhà toàn thầy tu không mà sao có ma được? Thầy gì kỳ vậy? Cái bà nữa đi chơi toàn thầy tu không à, mà nhà đem toàn ma về nhà không? Hả? Bà nhà Catherine hả? It's Catherine's house now that has that she experienced somebody at night. Somebody comes around and rubs her and touches her. Okay, vậy đem mấy bà thầy chùa đó tới nhà nó đuổi đó dùng. She says that I don't know whether there's any demon or not, but at night she feels someone comes around and touches her. I say that's definitely the demon. Where is it? It's at her
her granddaughter, right? Granddaughter now, granddaughter's house. I said, oh, that's a bad place. Don't ever hang around there. Of course, there are demons and ghosts. Đương nhiên nó có ma, có quỷ chứ. Catherine, you like it or not, they're invisible. You can't see them. They're different wavelengths. You know that? They're invisible. Just like, let's say, those night goggles you hear about Iraq, Iran. They have night vision goggles. So at night you wear these goggles and you can see them and you can shoot at them. This is what the U.S. Army soldiers do to our enemies. They go to war and they go at night, and they wear these goggles. They can see at night, pitch dark, totally dark, and they can see, and so they can see the enemies and shoot and kill them. That's how they beat the heck out of them. Just different wavelengths. You can see things if you like X-rays or red waves at different wavelength spectrums. That's quite common. Same thing. The invisible world basically is at a different wavelength. That's all. We're sharing the space with them. We're not exclusive. Cái chuyện mà thấy không thấy là chuyện thông thường lắm, tại vì cái không thấy là tại vì cái wavelength nó khác thôi. Chẳng như bên Iraq á, là mấy ông lính mà Mỹ qua bên Iraq á, là mang mấy cái ống nhòm mà nhìn ban đêm trời tối om á, họ mang vào họ thấy hết. Họ thấy xong bắn mấy thằng giặc, bắn chết tụi nó hết, tụi nó chịu không nổi. Cái thấy không thấy chỉ là cái wavelength nó khác nhau thôi. Thành ra chuyện ma quỷ nó có, sao không có được. Thế giới mình đang ở đây là mình ở chung với tụi nó mà, mình chia với tụi nó mà, mình cùng với chỗ nó. For example, I don't want to scare you, but the physical world as we live is basically shared between us as we see ourselves and the yin world. Cái chỗ mình ở là chỗ mình đang chia, mình chung trà với những cái thế giới, cái cõi âm. Âm mình không thấy được. For example, I remember when I was meditating at home. My brother I live in my brother's house, and my brother, he does not cultivate. He takes it easy. Okay, he sleeps, and he watches TV and all those things. So he likes to take it easy and relax. He works hard enough during the day, so cultivation is not what he does. Ở nhà người em tôi á, thì ổng là người tại gia, thành ổng đâu có thích tu luyện gì đâu. Ông đi làm việc xong rồi ông về mệt mỏi, ông về nhà thì ông muốn nghỉ thôi. Ông về nhà ông làm gì? Về nhà ông muốn quay tivi rồi duỗi dài chân ra rồi nhìn rồi bắt tay nhìn thoải mái. So cái lúc mà tôi vào thiền thất á, so when I was doing my chanchi there, lúc mà tôi vào mấy cái thiền thất á, one day I walked in his room for some reason he went to work. Lần kia tôi vào cái phòng ông, có chuyện gì tôi không nhớ nữa. Tại ngày đó ông ở đang còn làm ban ngày, tại còn làm công sở. And the chanchi, it's grueling for us. When we do chanchi, it's very very tiring, and we work day and night. Lúc mình luyện thiền thất á, mặc dầu luyện ở nhà thôi á, mình luyện ngày luyện đêm nha, chứ không phải chuyện khơi đâu. Thành ra mình tu luyện cực khổ lắm. Thành vào cái buổi như có duyên vào cái phòng ổng á, ban ngày ổng đang làm việc, vào cái phòng ổng á, thì cái phòng mấy con quỷ nó đang ngủ ở trong á, nó ngủ trên giường á. Mình vào một cái tụi nó mắc cỡ quá, nó nói ông này đang tu dữ, đang tu mà mình đang ngủ. Mắc cỡ, đứng dậy nó bẽn lẹt, đứng dậy nó chạy hết. I walked in the room and on his bed was a bunch of
ghosts and spirits. They were sleeping. They were relaxing. And they saw me come in and they were so embarrassed. So they all left. We're sharing the space. It's not a big deal. Mình chung chạ với tụi nó mà, có gì lạ đâu. Between us, I think she needs exorcism. Now Catherine is all worried. Don't take me seriously. Sao rồi còn gì nữa? Còn thắc mắc gì nữa không? Diệu Liên còn thắc mắc gì nữa không? You have any other questions? Yes. You hear footsteps and voices in the room, in the house? In the house. It's very, very common, you know that? It's very common. They live there as well, Catherine. It's not a big deal. They live there as well. And the reason you hear them is because they don't like you. Yeah, they're trying to frighten you a little bit. I'm serious. Typically, they stay out of the way because this is our physical world. Okay? So they're not supposed to come to our world and cause problems. They only come to our world to cause problems only when we owe them. Okay? They would come and cause problems. Okay? But normally they just stay out of the way. Because we control the physical part of it. Because if we don't like it, we can chop down a tree, we can move the table, we can take down a wall, we can blow up a house, burn it down. Because it's our world. We build it, we can destroy it. Only come and share it with us. Utilize it. That's all. So if you hear voices and you hear footsteps, maybe you should go see a shrink, or you should get exercised. That is having a good time. No, seriously, if no physical harm happens to you, nothing to worry about. Just be aware that that they're there and don't do anything to offend them. That's all. Or you can go to the Taoist temple here, and you ask the people, and they write some kind of mantra, and they stick it on your house, and give you protection. Easy. As that Dharma too, you know about that. It works. They basically mantra it, and then they can't come in anymore. But then you have an enemy for life. They can't come in, but they stand in front of your house. They're not going to go away. This is why they're so stupid to resolve the problem that way. You believe that, Catherine? You go to a Taoist temple, they have this mantra. They have this piece of paper. They write some kind of mantra, those Sanskrit words or some kind of exotic words. And then you go back to your house, you stick it on your front door, stick it around your room. And what it does is it prevents these people from coming in your area. It really works. Sometimes, yes. It works so well that if it works so well, they stay outside of your room. Guess where they stand? Just right outside of your room. Very upset. So pissed off now. Okay? Not very smart way of solving it. What is a way to solve it?
shoot them. You wear night goggles vision? What do you want? What do you want from me? It's not my problem. What do you want? No, sometimes it happens. Yeah, sometimes for example, it's not uncommon. Like, for example, we have these altars, the rebirth altars, and these altars there are full of ghosts and spirits. And sometimes they misbehave. Now rebirth says, I'm not circumambulating anywhere near these things. I didn't realize so many of them. Look, count. Look at how many there are. One plaque there might be about 1,000 of them. Especially on this side here. These are troublemakers. You know that? You only see one plaque, but they may bring about 10,000 with them. This is okay. One each usually. This is a lot of hassle. So this is what we do. We bring them to a temple instead of bring it to your house. We bring to a temple and feed them. Hopefully, when they're full, they behave a little bit. If they don't behave, give it back to you. Here's your money. Take it back. I don't want it. It ain't worth it. Trust me, it's not worth it. Yeah, not 10,000 of them. Does that answer your question? Any other questions? Yes. Cái người điên, người không điên. He said, how come people, some can see, some can't? I said, some of them are crazy. Yeah. Yeah. Huh? What can we do not to see them? Put on dark glasses. Mang kính dâm. Yeah. Gọi Ngân hỏi bậy đi. Theo con biết đó, thì cái này má con á kể lại, nó là mình thấy đây mình thấy ma thấy quỷ đó, là cái số mạng mình không có được tốt rồi, cái đó làm như nó là quan gia trái chủ nó kiếm mình, mà nó kiếm mấy người mà người mới lớn lên dẫn dắt nó đi làm bậy làm bạ. Nghe má mà nói gì, vậy nó mình làm cái đau mình thấy mặt đó là tốt quá chừng, cái mai mắn cho mình. Nghe nói như vậy đâu. Không có đâu, không phải như vậy đâu. Không có đâu, bạn lầm rồi. Có một lúc có thể nó như vậy, cũng có thể không phải như vậy đâu. Yeah, thì có, nó có. Có đâu, không có đâu. Không có đâu, chẳng hạn như nếu như mà mình thấy mấy người thân nhân có cố mình mà tới mà khổ sở là đâu có tới làm hại mình đâu, họ tới cầu cứu mình. Nhiều người lắm nha, người ta mơ chẳng hạn như thân nhân tới là khổ sở dễ sợ lắm, thiểu não, da bọc xương, cực kỳ là khổ. Người ta tới cầu cứu mà không biết, chứ đâu có hại gì đâu. Ta đang cầu cứu. Chúng sanh nó hay lắm, tại cái thế giới mình chung trà với nhau mà. Tại nó biết nhiều về mình lắm. Mình không thấy tụi nó được thôi, để nó thấy mình. Thành ra nhiều khi nó tới nó cầu cứu mình, nó xin giúp. Tụi nó tội lắm. Họ
cũng giống như mình vậy. Như hồi sáng mình nói là cái quan trọng nhất cái cuộc đời mình, nếu như mình kiếm cách mà vãng sanh được, cuối cuộc đời này mà vãng sanh được á, không có gì quan trọng hơn cái đó nữa. Tôi tin như vậy đó. Cá nhân tôi tin như vậy. Thành ra tụi nó biết cái sự quan trọng, nó cũng tin cái sự quan trọng như vậy, mà nó làm không được. Thành nó làm gì? Nó tới nó nhắc khéo mình, tới nó xin mình. Chẳng hạn như là cái ông thần gió đó, cái vùng này nè. Tôi kể đó, bữa trước mình thiền thất mình nói, mình kể chuyện cái vị nghe, chắc cái vị mấy người cũng tới đây tôi kể lại cho cái vị nghe là cái Phật thất cái này á, tháng 12 vừa rồi năm ngoái á, năm vừa rồi đó, thì có cái Phật thất, xong rồi có cái thiền thất. Sau cái thiền thất á, cái ngày cuối cùng, mấy ngày cuối cùng thì ngày thứ ba, ngày thứ tư của thiền thất á, thì gió nó thổi là nó thổi vu vu, nó thổi 25 mai luôn, rất mạnh. Thì lúc ngày đó mình đang nói chuyện đó, thì tối đó mình nói chuyện là cái chuyện mà cái tuổi chúng sanh nó tới nó cầu cứu. Okay. Thì gió nó thổi lên, cái ông Danny này, ông ấy nói là gió này có nghĩa là sao? Có nghĩa là thần gió nó cầu cứu hơn. Đúng là thần gió nó cầu cứu. Nó nói ui chứ, năm ngoái Phật thất năm ngoái nó cũng thổi như vậy, y chang như năm ngoái vậy. Tôi nói đúng là năm ngoái có nói. Ông nói là năm ngoái con nói, tại sao thầy bác con nói thì chuyện kệ người ta, sao đâu phải chuyện của mình đâu. Từ năm ngoái nó cũng tới, nó cũng thổi. Xong Phật tất cả nó thổi. Năm này Phật tất xong nó tới nó cũng thổi. Cái ông nó mới phát tâm nói là nếu thần gió như vậy có nghĩa là họ tới cầu cứu. Mình làm cái bài vì bản sanh giúp người ta được không? Nó làm giúp được chứ. Nó nói một cái, tôi về tối đó Phật lực tôi lên internet tôi coi thử thấy đài khí tượng nó quảng cáo, nó nói ra sao? Nó nói là ngày hôm đó là 25 mai, ngày hôm sau nó thổi 15 mai, ngày hôm sau nữa nó thổi 15 mai nữa, 3 ngày liên tiếp nó thổi. Ok, gió nó thổi như vậy đó. Khí tượng nó rất là chính xác. Làm cái bài vì vãng sanh một cái, đồng ý làm một cái, ngày nay mới xong này, ngày nay tuần rồi mới xong này, cách đây 2 ngày mới xong này, tức là 2 tuần sau mới xong này. Ngày hôm sau nó ngừng thổi ngay lập tức. Nó tới cầu cứu mình đồng ý, nó giúp nó một cái, nó ngừng thổi ngay lập tức. 2 ngày sau là gió không có gió luôn nữa. Chúng sanh nó cầu cứu mình, nó biết cái giá trị của vãng sanh. Cái vị đừng có thường chuyện đó. Nó quan trọng chuyện đó lắm. Cái phước nó lớn không thể tưởng. Mà nó không có cái phương tiện, nó phải tới nó cầu cứu mình. Anyway, I recounted the story that that living beings also understand the importance of rebirth, and they have no means of securing rebirth. That's why sometimes they have to manifest in means, in ways to convince us to help them. Anyway, I'm running out of time, so all right. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác nữa không? Okay, let's do the transference of the rebirth transference. I think this is our last week, isn't it? May these merits and virtues adorn the Buddha's Pure Land.
repaying the 4 kinds of kindness above. In the irretrievable paths below, may those who see and hear all bring forth the Bodhi mind. And when this retribution body is done, be, O born in a land of utmost bliss. One 126 Xin find out với bài Earth Store Sutra.